Hi, xin chào các bạn. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách khắc phục lỗi ở biểu Word bị chia ra hiện thị trên hai trang. Đây, các bạn có thể xem trên video này. Phần đầu, phần thứ nhất của bảng, phần thứ hai của bảng nó hiển thị trên hai trang như này. Đó. Đó, các bạn có thể xem. Vậy để khắc phục lỗi này thì chúng ta làm như sau. Đầu tiên, bôi đen vào bảng bằng cách bấm vào dấu cộng.